Đây là một cái tủ lạnh Toshiba loại 190 đến 200 lít đời mono. Tủ này là chập chờn, lúc lạnh lúc không. Để xác định được cái tủ lạnh bị hư phần linh kiện nào thì trước hết là mình phải test kiểm tra. Trong clip ngày hôm nay mình xin mời tất cả mọi người các bạn cùng kiểm tra với mình, xem cách kiểm tra của mình để mà tìm ra phương pháp khắc phục, sửa chữa hiệu quả nhanh. Chào tất cả mọi người các bạn, hôm nay trở lại với kênh Toàn Đấu Vlog, kênh chia sẻ hướng dẫn sửa chữa điện cơ điện lạnh. Mình cũng mới vừa nhận một cái tủ lạnh Toshiba nha mọi người. Tủ này là loại 190 đến 200 lít đời mono. Thì tủ này là khách báo là chạy chập chờn, lúc lạnh lúc không. Thì mình cũng nhận cái tủ này về cho chạy thử một đêm để mà test cho tất cả các bạn xem. Thì clip này anh em nào biết rồi thì xin bỏ qua, anh em nào chưa biết thì tìm hiểu thêm kinh nghiệm. Thì trên cái kênh chia sẻ hướng dẫn sửa chữa điện cơ điện lạnh của mình mình cũng chia sẻ rất nhiều, từ đời tủ, dòng mono cho đến dòng inverter. Thì anh em nào gặp những trường hợp những cái tủ gì vào kênh của mình, trên sách phát của mình để tìm hiểu xem. Thì mọi người xem là mình gắm điện chạy một đêm thì anh em là xem là cái tủ lạnh vẫn đông đá tốt nha. Nhưng mà đừng có nghĩ là cái tủ lạnh mà không đông tuyết mà đông đá tốt như thế này là tủ tốt nha mọi người. Thì trong những trường hợp nhân tủ nó đông đá rất tốt nè, mọi người gắm ban đầu là thấy đông rất tốt, nhưng mà có thể vài hôm sau là cái tủ lạnh nó không đông đá nữa nha mọi người, nó sẽ tan chảy. Thì mình găm điện test kiểm tra thử cho tất cả mọi người các bạn xem. Thì mọi người xem, thì trước hết là cái tủ này thì mình đầu tiên mình kiểm tra thì anh em có hai phương pháp để kiểm tra. Một là kiểm tra bộ xả đá. Bộ xả đá của nó nếu mà nó hư thì nó khi xả hết thì nó chạy 2-3 ngày nó lạnh, khi mà vài ngày sau thì nó hết đông cho người. Còn trường hợp thứ hai là tủ bị nghẹt nước, khi xuống độ âm sâu thì tủ sẽ bị nghẹt nước. Thì với phương pháp mình kiểm tra ngày hôm nay thì cũng rất đơn giản thôi. Thì tủ đang chạy đông đá thế này, mọi người rờ hai bên hông. Trước tiên là coi cái dàn sưởi có độ ấm không mọi người. Thì tủ này hiện tại là mình rờ độ ấm tốt. Thì trong cái bộ xả đá cái này thì nó gồm cái gì? Gồm timer xả khiển, điện trở xả đốt, cầu chì bảo vệ dàn lạnh và con sò lạnh. Thì trong 4 cái trường hợp đó thì anh em kiểm tra coi nó hư bộ phận nào mà thay. Rồi bây giờ mình ra đằng sau mình sẽ kiểm tra nha mọi người. Đối với dòng tủ Toshiba này thì xài ga 134 nha mọi người. Thì mọi người nhìn xem cái dòng chạy của máy lốc của lốc nén thì 1.1 nè, chấm 13 thì chứng tỏ là đối với cái dòng tủ là 190-200 lít thì nó chạy dòng ampe đúng nha mọi người. Thì mình để mình xác định được cái tủ này là bị nghẹt nước hay là không nghẹt nước hay là hư hồ xả thì anh em đầu tiên tủ đang chạy lạnh, anh em rờ vào phên lọc thì cảm thấy cái phên lọc đang ấm nha mọi người. Nếu phên lọc này mà nó nguội tanh hoặc là đổ mồ hôi ẩm ướt thì chứng tỏ là tủ bị nghẹt. Còn đối với trường hợp này cái tủ là phên lọc rất ấm rất tốt thì mình kết luận rằng là tủ này không bị nghẹt ga nha mọi người. Rồi bắt đầu mình qua mình kiểm tra phần timer. Timer thì anh em cần tháo cái này ra. Mình cắt cái hộp ra mình kiểm tra. Đầu tiên là cái timer trước. Thì hiện tại giờ anh em nhìn là cái timer nó không có chạy nha mọi người. Timer nhìn rất nóng nhưng mà không có chạy. Thì việc đầu tiên là mình kết luận là cái timer này có thể là bị hư nha. Chắc chắn bị hư luôn. Thì nó bị hư như thế nào? Ở trong này nó có một cái nhông xoay, cái bộ nhông xoay. Thì có thể là lâu ngày nó bị vỡ bể hoặc là bị là dơ tiến vào làm ổ trong này nó không có sạch sẽ để mình nó chạy được, môi trơn được. Cái thứ ba là motor cháy, nhưng motor cháy thì không thể nóng như thế được. Làm kết luận là cái timer này để một độ mình tháo kiểm tra. Thì bây giờ anh em, timer là hiện tại là không chạy nè, nên quay sát cận cảnh cho mọi người xem.
Anh em nhìn xem cái timer không chạy nha mọi người. Timer hiện tại là không chạy, lóc chạy nhưng timer không chạy. Bây giờ mình đã bấm qua phần test thử bộ xe đá điện trở xả và xà lạnh trên cái tốt hay không. Bắt đầu là mình vặn vào về vị trí xả mọi người. Rồi bây giờ mình cặp về vị trí xả nha mọi người. Thì anh em xem là mình đang cặp về vị trí xả là cái dòng xả hiện tại là 0.65 A nè. Thì mọi người nhìn thấy cái điện trở đốt không? Đang xả đá nè. Chứng tỏ là mình kết luận rằng là cái tủ này không bị nghẹt nước. Điện trở xả, cầu chì bảo vệ và xà lạnh trên đó đang hoạt động tốt mọi người. Nhưng mà cái timer này không có chạy. Thì bây giờ mình phải tháo kiểm tra cái timer như thế nào. Chứ còn nếu mà điện trở đứt thì nó không có dòng ampe nha mọi người. Và cầu chỉ đứt cũng không có dòng ampe. Nhưng mà hiện tại mọi người nhìn cái dòng ampe đang 0.64 nè. Chứng tỏ là bộ xả trên tốt. Bây giờ mình chỉ rút cái này ra mình tháo để cho mọi người xem. Bây giờ mình tháo timer nè. Coi timer này nó bị dơ hay là nó bị hư nhông. Nếu hư nhông là anh em mua timer khác thay. Còn bị dơ thì anh em chỉ cần rửa xăng lại thôi là timer chạy tốt bình thường. Tại trong những clip trước thì mình cũng chia sẻ cái cách mà sửa timer rồi cho mọi người các bạn xem. Này thì cũng rất đơn giản thôi, mình đôi lúc là mình đi làm mình gặp những cái timer bị kiến vào thì mình cũng tháo rửa này thôi là sạch sẽ, là timer chạy lại tốt thôi. Cái dòng timer này timer 13 nha mọi người, chứ không phải 14. Cái timer này thì anh em nhìn xem nè. Ở trong này là cái nhông motor kéo nha. Còn tất cả những nhông đảo rồi. Nhưng mà để mình kiểm tra coi thử là cái motor này là nó có bị là hư cái nhông nào hay không thì anh em lột bỏ gì nè. Có thể bị dơ nha mọi người. Anh em nhìn có thể đây là bị dơ, nó cắn cái nhông nó không chạy nè. Có thể bị dơ. Hoặc là bị khô dầu nha mọi người. Thì việc đầu tiên là anh em kiểm tra cái nhông ở trong này nha. Cái nhông motor trong này có cái bị hư hay không nè. Cái nhông bị bể mẻ không. Nếu mà cái nhông này nè mọi người, nó mà bể mẻ là không thể nào là mọi người anh em là sửa lại nha, làm nên thay cái timer khác. Thì cái này rất tốt. Có thể là do bị dơ. Bị dơ nè mọi người. Cho nên là dơ và khô dầu nên cái timer nó không có chạy. Nếu nó dơ quá thì anh em chỉ cần dùng tí xăng nha, chà rửa lại những cái nhông sạch sẽ thôi là đó nó chạy thôi. Đây là những cái bụi bặm, mọi người xem là những cái nhông bay là bụi bặm nó cắn nè, đen nè. Này là tốt nhưng mà do nó bị cắn bụi nó không chạy. Rồi bây giờ sau khi mình chà xong thì mình dần dùng ít nước sạch. Mình nhìn dùng nước sạch nha mọi người. Cho vào mấy cái nhông xoay nè. Cho nó nhẹ. Cái này do nó dơ và bị khô dầu nha mọi người. Cắn. Anh em mà tháo như thế này nếu mà không biết nha là dùng cái điện thoại chụp lại nha mọi người, bỏ cho mình nè vào khớp đàng hoàng.
Sau khi mình làm vệ sinh sạch sẽ rồi mình cho nhớt vào thì anh em mình lấy một dây điện mình găm direct ra ngồi thử nha mọi người. Cái dây ngồi này nè, ngồi cùng là dây nguồn và cái dây thứ ba nè cũng nguồn nha mọi người. Thì người ta gọi là gì là motor là timer 13 gắm y như mình nè. Rồi gắm điện test thử rồi cái này chạy chưa. Rồi anh em nhìn xem cái timer chạy nha mọi người. Thì mình kết luận là chứng tỏ là cái timer này nó bị lâu ngày nó bị khô dầu, đồng thời là nó bị cấn một hạt bụi quá đây cho nên nó không có xoay được. Cho nên cái tủ lạnh á là nó chạy đến cái chu kỳ nó xả đá, nhưng mà nó cái timer nó không có xoay đến cái chương trình xả đá được. Đứng hồi thì lâu ngày là nó tích lũy nó chạy 5-7 ngày sau nó tích lũy tuyết bám dần dần cho nên nó không có đông đá được. Vì vậy khách hàng mới nói là tủ chập chờn lúc lạnh lúc không. Mà khi mà khách hàng người ta rút điện ra rồi á thì trong thời gian nó xả sạch dàn tuyết là nó chạy lạnh lại mọi người. Thì đó mọi người nhìn xem là timer chạy tốt nè. Rồi bây giờ mình chỉ ráp thôi. Này thì mình gặp những cái trường hợp là những cái nhà người ta mà kiến đồ nhiều á là nó hay bị đóng dính cái này nha mọi người. Thử gặp những hồi anh em cho tháo lâu xăng rửa xăng thôi là shết. Rồi sau khi mình ráp xong mình trả cái timer về vị trí ban đầu nha mọi người. Rồi ráp chạy xong mình sẽ chia sẻ cách test cái tủ lạnh sao cho phù hợp nhiệt độ ngăn mát và ngăn đông. Rồi mình gắn vào lại, gắn điện cái tủ chạy. Rồi anh em nhìn kỹ nè, bắt đầu cái nhông quay nè nó xoay nè mọi người. Cái nghĩa là nguyên lý cái tủ này là lốc chạy là timer chạy nha mọi người. Nhìn cái nhông trong nó, cái timer nó xoay nè. Đó, anh em nhìn thấy cái nhông xoay chưa. Rồi bây giờ mình ra mặt trước để mình chia sẻ cách chỉnh tủ. Thì đối với cái dòng tủ Toshiba này, nhà sản xuất người ta làm cái loại thì xài polymer, cái loại là xài cần gạt nha mọi người. Cái đây là cần gạt này là để cái buồng chỉnh xuống cái buồng ngăn mát dưới nè, nó là khung cửa sổ. Thì min là số 1, số 2, số 3, số 4, số 5. 5 là mát. Thì anh em mà nếu mà gạt qua bên số 1 này là cái hơi lạnh nó đưa xuống buồng ngăn mát nhiều. Còn anh em mà đưa qua mát này thì nó đóng lại cái buồng ngăn mát dưới nha mọi người. Thì tùy theo anh em để đồ nhiều ít thì anh em mới chỉnh trung bình, khoảng số 2, số 3 cũng được tùy anh em, hoặc là anh em để số 1 cũng được. Còn bây giờ là mình xuống cái buồng ngăn mát, chỉnh cái ngăn đông. Thì ở đây ở dưới là cái volume, là cái thermostat nè mọi người. Thermostat đây là chỉnh toàn diện của nhiệt độ tủ lạnh. Thì anh em nhìn đây là min là 1, số 2, số 3, số 4, số 5. Thì đối với cái dòng tủ Toshiba Mono này thì số 5 là số mát lớn nhất, min là 1 số nhỏ. Thì nếu anh em mà thì bạn theo chu kỳ đồng hồ thế này là tăng maximum, tủ chạy là không cắt á. Còn em giảm về ngược kim đồng hồ thì số nhỏ. Thì mình khuyến cáo mọi người thì nên để số 1, số 2 xài thôi, cho nên ít hao điện mình nữa. Rồi tủ là như nói chung là mình kết luận là cái tủ này bị do timer dơ, khô nhớt không chạy, chứ không phải là hư buộc xả mọi người. Thôi clip hôm nay đến đây kết thúc. Mọi người yêu mến kênh mình thì bấm cho mình một like, một đăng ký kênh, một bình luận chia sẻ để mình có động lực làm những clip mới. Xin cảm ơn tất cả mọi người các bạn.